Chuyện gì sẽ xảy ra nếu dự báo thời tiết thông báo về những trận gió có vận tốc gấp 10 lần vận tốc âm thanh? Một cơn mưa axit trút xuống vào buổi tối. Hay một cơn cuồng phong có vùng ảnh hưởng lớn bằng trái đất kéo dài liên tục trong 300 năm. Đây không phải là kịch bản của một bộ phim khoa học viễn tưởng. Đây là những bản dự báo thời tiết trên toàn vũ trụ, trong đó có cả thời tiết của trái đất trong một giai đoạn cực khủng hoảng. Chúng ta đang dần bước vào một giai đoạn thời tiết tồi tệ nhất, kỳ cục nhất và hung dữ nhất từng có trong vũ trụ. Hãy thắt chặt dây an toàn, vì đây có thể là một chuyến đi đầy chông gai. Thời tiết chính là tình hình hoạt động của khí quyển. Chúng ta có thể nghĩ rằng thời tiết ở hành tinh thứ 3 của hệ mặt trời đã đủ tồi tệ, với những cơn bão tàn khốc, nhiệt độ nóng đến ngột ngạt, có lúc nhiệt độ lại xuống thấp tới mức không thể chịu đựng nổi. Nhưng điều kiện thời tiết như vậy vẫn chưa thể so sánh với những nơi khác trong vũ trụ. Mưa, gió lốc và bão diễn ra trên một quy mô mà chúng ta chưa bao giờ tưởng tượng ra được. Trong khi những cơ chế tạo nên những điều kiện thời tiết như vậy giống nhau đến mức kỳ lạ với những cơ chế ở trái đất, thì kết quả của nó rất đáng để chúng ta phải suy nghĩ. Nhiệt độ ở sao Kim vào khoảng 482 độ C, nóng hơn cả nhiệt độ của một lò bánh pizza. Sao Hỏa thì khô cạn và lạnh lẽo hơn cả băng đá. Bạn có thể quan sát thấy sét. Bạn cũng có thể quan sát thấy các cơn bão. Tất cả các hiện tượng thời tiết như vậy đều có nguồn gốc từ những thay đổi nhiệt độ khi ánh sáng mặt trời tạo nên những chuyển động mất cân bằng trong khí quyển. Có lẽ câu trả lời đối với số phận cuối cùng của trái đất nằm trong chính sự bí ẩn của vũ trụ. Giờ đây chúng ta đang tiến tới dần một giai đoạn thời tiết khắc nghiệt nhất từng có trong vũ trụ. Nếu bạn muốn biết về những biến đổi khí hậu trên trái đất, hãy tham khảo những hành tinh láng giềng của chúng ta. Những hành tinh nằm trong chính hệ mặt trời của chúng ta. Các nhà khoa học đều biết tất cả các hiện tượng thời tiết đều bắt đầu với một nhân tố, đó là sức nóng. Sức nóng là chất xúc tác tạo nên các cơn gió. Trên những hành tinh khác, có những cơn gió mà mẹ trái đất của chúng ta chưa bao giờ được chứng kiến. Sao Mộc là một hành tinh có tầm vóc của người khổng lồ. Nếu bạn có thể gắn kết toàn bộ các hành tinh trong hệ mặt trời lại với nhau, chúng vẫn chưa lớn bằng Sao Mộc. Sao Mộc có thể được coi là hành tinh đặc trưng của gió. Những cơn gió xoáy trên Sao Mộc rất lạnh. Trên trái đất chúng ta thường nói về các dòng khí ở mỗi bán cầu. Nhưng trên Sao Mộc thì lại khác. Sao Mộc có khoảng 30 dòng xoáy như vậy. Chúng thường đi kèm với những đám mây cực lớn. Các dòng xoáy trên Sao Mộc thổi quanh hành tinh này theo những hướng ngược nhau, mang những màu sắc không nhìn thấy được. Những dòng xoáy này sẽ toạc bầu khí quyển của Sao Mộc với độ cao lên tới 1.600 km. Trong khi đó, trái đất chỉ có vài vòng xoáy và bầu khí quyển cao 160 km. Tại sao lại có quá nhiều dòng xoáy và những trận gió trên một hành tinh vốn chỉ nhận được chưa đầy 1/4 lượng ánh nắng mặt trời nếu so với trái đất? Một giả thuyết cho rằng những trận gió này là kết quả trực tiếp của việc nhiệt độ trên Sao Mộc đang giảm đi.
Sao Mộc là một hành tinh khổng lồ, có trọng lượng gấp 300 lần trái đất. Quá trình hình thành của nó tạo ra một nhiệt lượng rất lớn. Và nó lớn đến nỗi cho tới nay, nhiệt lượng trong suốt quá trình hình thành đó vẫn đang giảm đi. Nhiệt lượng tỏa ra liên tục này bay vào trong khí quyển của sao Mộc và tiếp xúc với không khí mát hơn ở đó. Cũng giống như việc trái đất luôn phải cân bằng giữa các dòng khí nóng và lạnh trong một hệ thống có áp suất cao và thấp, sao Mộc cũng phải đấu tranh để tồn tại. Dãy năng lượng đó được sử dụng để loại bỏ những cơn bão và gió ở phần phía ngoài khí quyển sao Mộc. Những dòng xoáy trên sao Mộc thực sự rất khủng khiếp. Vận tốc của chúng có thể đạt tới hàng trăm km/h và có rất nhiều chất khí bị kéo theo dòng xoáy đó. Nhưng trái đất thì không giống như vậy. Các dòng khí xoáy của nó hoạt động khá ổn định. Những trận gió trên trái đất hiếm khi có tốc độ trên 300 km/h. Những trận gió xoáy trên sao Mộc có thể đạt tới vận tốc 482 km/h. Vận tốc đó rất lớn, bạn không thể nào thoát ra khỏi đó. Chắc chắn bạn sẽ bị mắc kẹt trong những cơn gió xoáy kiểu như vậy. Du hành qua những trận gió xoáy của sao Mộc sẽ giống như chạy trên những đường trượt cao tốc ở địa ngục. Giống như những đường trượt cao tốc không bao giờ kết thúc vậy. Thật tuyệt vời! Bạn sẽ bị đẩy lên và xuống trong một khoảng cách hàng trăm km. Chênh lệch áp suất rất lớn ngang với áp suất khi ta đứng trên mặt đất và khi ta trèo lên đỉnh núi Everest. Những dòng gió xoáy trên sao Mộc rất ấn tượng. Tuy nhiên, vận tốc 482 km/h vẫn chưa là gì nếu so sánh với hành tinh láng giềng của chúng ta. Ban đầu, các nhà khoa học không dự kiến sẽ phát hiện ra những hiện tượng thời tiết khắc nghiệt và những trận gió tàn khốc trên sao Hải Vương. Sức nóng là thứ cực kỳ hiếm hoi trên hành tinh lạnh giá này. Sao Hải Vương là nơi cực kỳ lạnh lẽo. Hải Vương tinh chỉ có được 0,1% ánh sáng mặt trời nếu so với trái đất. Cho đến năm 1989, sao Hải Vương vẫn bị cho là một hành tinh buồn tẻ. Các nhà khoa học không tin tưởng sẽ khám phá ra được những gì trên hành tinh lạnh lẽo, nằm cách xa mặt trời và có quỹ đạo quay 165 năm. Chuyến bay của con tàu không gian Voyager 2 đã thay đổi suy nghĩ của họ. Khi xem lại những bức ảnh về hành tinh này, các nhà khoa học đã bị sốc khi phát hiện ra những dấu tích của các đám mây. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là những đám mây này đang di chuyển quanh sao Hải Vương với một tốc độ kinh khủng. Có gì đó đã đưa chúng di chuyển với vận tốc như vậy. Liệu đó có phải là gió ở một nơi xa mặt trời? Hải Vương tinh là một hành tinh có nhiều gió nhất trong hệ mặt trời. Tốc độ gió trên bề mặt sao Hải Vương đạt tới hơn 1.600 km/h. Bạn hãy tưởng tượng với tốc độ siêu âm đó, khi bạn quan sát nó thì nó đã thổi qua từ rất lâu rồi. Các nhà khoa học ước tính vận tốc gió có thể đạt tới 2.414 km/h, phụ thuộc vào điều kiện thời tiết và diễn biến của cơn bão. Một câu đố chưa được giải trong hệ mặt trời của chúng ta là vận tốc gió trên sao Hải Vương cao hơn nhiều so với vận tốc gió trên sao Mộc. Cho dù sao Hải Vương chỉ nhận được 4% ánh sáng mặt trời so với sao Mộc. Việc thiếu ánh sáng mặt trời và thiếu nhiệt rất mâu thuẫn với những gì khoa học đã biết đến về sự hình thành và phát triển của những trận gió trên trái đất. Chúng ta thường nghĩ rằng càng nhiều ánh sáng mặt trời thì trận gió càng mạnh. Đó là điều hoàn toàn không đúng nếu so sánh giữa trái đất và sao Hải Vương. Vận tốc gió trên trái đất cơ bản chỉ khoảng 50 km/h, trong khi đó trên sao Hải Vương tinh là 1.500 km/h. Các nhà khoa học cho rằng nhiệt lượng từ khi Hải Vương tinh được hình thành cách đây hàng tỷ năm vẫn còn tồn tại. Tuy nhiên, điều bí ẩn là làm thế nào mà nhiệt lượng nội tại đó lại tạo nên những dòng xoáy có vận tốc kinh khủng như vậy.
Nhiệt lượng tỏa ra từ sao Hải Vương gấp đôi so với nhiệt lượng hấp thụ được từ mặt trời. Tuy nhiên, điều đó chưa đủ để giải thích về sự tồn tại của những dòng xoáy khủng khiếp. Khoa học đã đưa ra một giả thuyết khác, giải thích những trận gió xoáy trên sao Hải Vương có thể do thiếu lực ma sát, nên những dòng xoáy này được tự do thổi khắp hành tinh. Trên trái đất, chúng ta rất được lợi từ lực ma sát này. Ma sát xuất hiện khi những trận gió tiếp xúc với cây cối, nhà cửa và các ngọn núi. Chính nhờ thế mà tốc độ gió bị giảm đi. Giống như những hành tinh khổng lồ được cấu tạo từ chất khí khác, sao Hải Vương không có bề mặt cứng rắn. Cho dù sự hấp thụ ánh sáng mặt trời rất yếu, nhưng nếu lực ma sát nhỏ thì những dòng xoáy cũng có thể đạt vận tốc rất lớn. Gió trên Hải Vương tinh là một hiện tượng ấn tượng nhất trong hệ mặt trời của chúng ta. Tuy nhiên, vũ trụ là một nơi rất rộng lớn. Ứng cử viên thời tiết khắc nghiệt nhất này cũng nhanh chóng bị các đối thủ khác vượt qua. Có lẽ khám phá thú vị nhất trong khoa học nghiên cứu các hành tinh là những trận gió xoáy đáng kinh ngạc mà chúng ta hy vọng sẽ không bao giờ phải trải qua. Nếu bạn muốn trải nghiệm những trận gió tàn khốc nhất trong vũ trụ, thì mộc tinh nóng sẽ là điểm đến rất hợp lý. Mộc tinh nóng là một loại ngoại hành tinh. Chắc chắn đó sẽ không phải là nơi mà con người muốn đến. Điều kiện thời tiết trên mộc tinh nóng tồi tệ hơn trên sao Hải Vương rất nhiều. Nhiệt độ nóng hơn, gió xoáy thổi mạnh hơn. Vậy nên nếu bạn muốn mở một cửa hàng kinh doanh, bạn nên khởi hành tới sao Vương, chứ không phải là mộc tinh nóng. Quỹ đạo của mộc tinh nóng quanh các ngôi sao của nó gần hơn so với quỹ đạo của sao Thủy so với mặt trời. Tất cả nhiệt lượng nóng bỏng đó đã tạo nên những trận gió xoáy khủng khiếp. Mộc tinh nóng nhận được lượng ánh sáng từ các ngôi sao của nó gấp 20 lần so với sao Mộc nhận từ mặt trời. Nhiệt độ trên những hành tinh này rất khủng khiếp, khoảng từ 815 độ đến 1093 độ C hay cao hơn nữa. Một số mộc tinh nóng có xu hướng bị cố định vị trí do tác động của lực hấp dẫn, nên chúng luôn hướng mặt về phía các ngôi sao của mình. Một mặt của hành tinh này luôn bị thiêu đốt bởi ánh sáng từ các ngôi sao. Do đó, nhiệt độ của chúng luôn luôn rất cao. Tuy nhiên, cùng lúc đó, mặt phía bên kia của hành tinh lại chưa bao giờ nhận được chút ánh sáng nào từ các ngôi sao. Có lẽ mặt tối đó sẽ rất lạnh. Để đo được nhiệt độ của các hỏa mộc tinh, các nhà khoa học đo lượng ánh sáng chúng hấp thụ khi quay quanh các ngôi sao của chúng. Chúng thực sự tỏa sáng rực rỡ ở bước sóng của tia cực tím. Nếu bạn muốn biết nhiệt độ của một hành tinh, bạn hãy nhìn vào các bước sóng của tia cực tím. Bạn cũng sẽ tính được nhiệt lượng mà chúng tỏa ra. Tuy nhiên, khác biệt nhiệt độ giữa mặt tối và mặt sáng của chúng là không lớn. Đây thực sự là điều kỳ lạ nếu ta xem xét những điều kiện thời tiết khắc nghiệt ở đó. Có gì đó đã chuyển nhiệt độ từ phía mặt sáng sang mặt tối. Đó thực sự là cái gì? Những tính toán cho ta thấy tốc độ gió có thể lên tới 9.656 km/h. Tốc độ gió lên tới gần 10.000 km/h tại các hỏa mộc tinh, cao hơn bất cứ nơi nào khác mà chúng ta đã biết trong hệ mặt trời. 9.656 km/h sẽ là như thế nào? Với vận tốc này, bạn có thể bay từ New York tới Los Angeles chỉ trong vòng 20 phút. Bạn đã thấy được nhiệt độ cao khủng khiếp ở mặt sáng của hành tinh. Bạn cũng có thể thấy những khí nóng ở phía mặt sáng và sự dịch chuyển của chúng. Chúng có xu hướng di chuyển sang phía mặt tối. Gió được tạo nên bởi không khí nóng di chuyển sang phía mặt tối của hành tinh. Nó hơi giống với việc lướt ván buồm. Nếu bạn tới nơi đây vào một ngày đầy gió, sương buồm lên và đón những cơn gió, bạn có thể bay lượn suốt dọc bến cảng. Đó là điều tương tự xảy ra với các hành tinh. Những trận gió xoáy mạnh không thể tin nổi, mang theo khí nóng và dịch chuyển sang phía mặt tối của hành tinh. Không thể tưởng tượng được lại có những điều kiện thời tiết như vậy. Vận tốc gió lên tới 9.656 km/h, khiến cho bất kỳ người tỉnh táo nào cũng không muốn lên đó.
Các nhà khoa học đang tìm cách dự báo những diễn biến bất thường của thời tiết trong vũ trụ. Đôi khi những trận gió biến thành những cơn bão xoáy, và không thể dự báo những cơn bão xoáy đó vì diễn biến của chúng thường rất kỳ quặc. Gần đây, một cơn bão xoáy có quy mô khủng khiếp đã được phát hiện trong vũ trụ. Cơn bão xoáy này là một thiên thể Herbig-Haro được tạo ra bởi gió trong quá trình hình thành các ngôi sao. Một thiên thể Herbig-Haro là một dải vân tinh nhỏ gồm các đám mây khí được tạo ra khi những dòng khí xoáy va chạm với dòng khí tĩnh. Những dòng khí xoáy này làm cho dòng khí tĩnh nóng lên và khiến chúng phát sáng. Thiên thể này thực sự sẽ là hiện tượng thời tiết tàn khốc nhất trong vũ trụ, ngoại trừ một điều quan trọng. Nó không thực sự là bão xoáy, cho dù có hình dạng rất giống. Hình dáng xoáy trôn ốc khiến trông nó như đang xoay, nhưng nó không thực sự là hiện tượng vòi rồng. Không giống như vòi rồng trên trái đất, nơi những cơn lốc có hình dạng nón, cơn bão xoáy này được tạo ra bởi lực từ tính của bụi vũ trụ và các phân tử. Cơn bão xoáy này có hình xoắn ốc, và đó là điều rất kỳ lạ, bởi hầu hết các thiên thể Herbig-Haro đều không có hình dạng như vậy. Tuy nhiên, nguyên nhân của hiện tượng xoáy trôn ốc lại rất khác so với nguyên nhân hiện tượng vòi rồng trên trái đất. Đứng thứ hai trong danh sách những cơn bão xoáy vũ trụ là thứ giống với những vòi rồng mà chúng ta thường thấy trên trái đất hơn, cho dù chúng ở cách xa chúng ta rất nhiều. Người ta gọi nó là lốc xoáy bụi, và chúng là sản phẩm của sao hỏa. Những cơn bão bụi trên sao hỏa rất lạnh. Có hàng ngàn cơn bão diễn ra trên sao hỏa mỗi năm. Chúng là những đám mây bụi mờ đục kéo dài hàng trăm km và chiều cao vài km. Thử được biết đến với cái tên hành tinh đỏ. Sao hỏa là một nơi đầy bụi và ảm đạm. Bề mặt hành tinh được bao phủ bởi cát. Trên bề mặt không hề có dấu hiệu của nước. Và tại mảnh đất đầy bụi này, khi mặt trời chiếu rọi, những vấn đề bắt đầu phát sinh. Lốc bụi có thể kéo dài hàng trăm mét, cao tới gần 1 km, và dịch chuyển với vận tốc 112 km/h. Chúng rất giống hiện tượng vòi rồng trên trái đất. Nếu xem xét các lực tác động cơ bản trong lốc bụi, thì chúng khá giống với vòi rồng. Chúng đều là những cơn lốc xoáy, với vùng thấp ở trung tâm. Tuy nhiên, vòi rồng có tốc độ gió mạnh hơn rất nhiều. Sức mạnh của vòi rồng là điều không thể phủ nhận. Các nhà khoa học ở trường đại học Iowa dường như vẫn muốn tìm hiểu hơn về những cơn lốc tàn khốc này. Tại đây, họ đã xây dựng một thiết bị mô phỏng vòi rồng lớn nhất thế giới để nghiên cứu sự hình thành của các vòng xoáy. Những kiến thức về sức mạnh của vòi rồng trong phòng thí nghiệm có thể giúp các nhà khoa học hiểu biết rõ hơn về chúng trên thực tế trái đất hay ở tầm vũ trụ. Các nhà khoa học sử dụng băng khô và đậu phộng để quan sát quy luật xoáy của vòi rồng. Chúng tôi sử dụng một chiếc quạt có đường kính 1,8 mét ngay phía trên đây để tạo lực hút. Gió được tạo ra thổi xoáy hướng lên phía trên. Các luồng xoáy hội tụ lại ở giữa và đẩy lên trên. Khi đó nó tạo ra một vòi rồng cỡ nhỏ có thể kiểm soát được. Thí nghiệm này mô phỏng hoàn hảo sự hình thành của các cơn lốc xoáy ngay từ ban đầu cho tới khi trở thành một vòi rồng hình phễu.
Cũng giống như vòi rồng ở trên trái đất, lốc xoáy bụi được hình thành từ trên bề mặt sao Hỏa. Ánh sáng mặt trời thiêu đốt bề mặt và nhiệt lượng đó được những luồng không khí đối lưu đẩy đi. Khi khí nóng bị đưa đi, thì không khí lại tràn vào, lấp chỗ cho nó. Không khí dịch chuyển càng ngày càng nhanh hơn, và cùng với việc gia tăng vận tốc, các luồng không khí kéo bụi đưa vào trong khí quyển. Các luồng không khí đối lưu ngày càng mạnh hơn, thì bụi cũng càng nhiều hơn. Xoáy bụi có thể đạt độ cao hàng trăm mét trên một diện tích hàng trăm mét. Lốc xoáy càng mạnh, thì lượng bụi bị nó kéo theo càng nhiều, và sau đó lốc xoáy bụi di chuyển trên bề mặt sao Hỏa. Tuy nhiên, trong tương lai, nếu các nhà thám hiểm bị mắc kẹt trong một cơn lốc xoáy bụi trên sao Hỏa, thì tính mạng của họ không hẳn là bị đe dọa. Khí quyển trên sao Hỏa rất mỏng, nên hầu như bạn không cảm thấy gì khi những cơn gió thổi qua. Áp suất lên cơ thể bạn rất thấp, nên nếu gió thổi qua, bạn sẽ rất ngạc nhiên. Cái gì vậy? Có lẽ một cơn lốc xoáy bụi vừa thổi qua tôi. Điều đó khác biệt hoàn toàn với hiện tượng vòi rồng trên trái đất. Hiện tượng lốc xoáy trong vũ trụ vẫn là điều bí ẩn. Nó làm đảo ngược tất cả những lý thuyết về sự hình thành của vòi rồng. Đó thực sự là hiện tượng lốc xoáy cực kỳ khó hiểu. Sao Kim, nên được coi là một hành tinh lãng mạn, lại là nơi có những hiện tượng thời tiết tàn khốc. Không khí cực kỳ ngột ngạt do tác động của hiệu ứng nhà kính. Đây là một hành tinh liên tục cố gắng làm nguội mình, và cho đến nay vẫn chưa thành công. Điều kiện thời tiết trên sao Kim tàn khốc tới mức ngay cả những máy móc con người đưa lên cũng chỉ hoạt động được trong vài phút rồi bị tan chảy. Do môi trường nhiệt độ rất cao, nên các cơn bão thường xuyên hoành hành trên sao Kim. Một trong những cơn bão đó là cơn lốc xoáy thú vị mà chúng ta được biết. Những cơn lốc xoáy sinh đôi khủng khiếp luôn hiện diện tại các cực của sao Kim. Kể từ khi tàu thám hiểm sao Kim gửi về những hình ảnh về trái đất, các nhà khoa học luôn cố gắng tìm hiểu hiện tượng vòi rồng đối nghịch nhau tại cực phía Nam. Nó được gọi là vòi rồng nghịch vì không khí từ trên cao bị hút xuống phía dưới. Trong khi đó, đối với vòi rồng trên trái đất, không khí bị hút từ dưới lên. Một điều kỳ lạ nữa đó là hiện tượng vòi rồng đôi. Đây là bức ảnh hai vòi rồng khổng lồ xuất hiện gần nhau. Bạn có thể nhìn thấy rõ các đặc điểm của nó ở đây và ở đây. Các nhà khoa học cho rằng lốc xoáy là kết quả của sự dịch chuyển các luồng khí nóng trong khí quyển. Nhiệt lượng gia tăng tại đường xích đạo của sao Kim và giảm dần về phía hai cực của nó. Giống như ta xả nước vào một chiếc bồn rửa vậy, nước từ vòi chảy xuống và chuyển động xoay tròn trong bồn rửa. Chúng ta vẫn chưa hiểu tại sao lại là vòi rồng đôi, đó vẫn là điều bí ẩn. Lốc xoáy trên sao Kim có quy mô rất khủng khiếp, nó có chu vi hàng trăm km. Những cơn gió xoáy có vận tốc hàng trăm km/h, và chúng là hiện tượng phổ biến trên sao Kim. Có rất nhiều hiện tượng thời tiết kỳ lạ trong vũ trụ. Ngay cả những cơn mưa cũng không bình thường. Tại những hành tinh có bầu khí quyển chứa nhiều loại hóa chất khác nhau, những cơn mưa của chúng mang theo những hóa chất có thể dễ dàng gây tử vong cho con người. Mưa axit là một trong những hiện tượng tồi tệ nhất mà chúng ta có thể thấy trong vũ trụ.
Tại một nơi xa xôi trong quỹ đạo của sao Thổ, có một mặt trăng lớn thứ hai trong hệ mặt trời. Đó là hành tinh Titan, vệ tinh lớn nhất của sao Thổ. Năm 2005, tàu thăm dò Huygen Cassini đã xuyên qua bầu khí quyển của hành tinh Titan và hạ cánh trên đó. Đó là một nơi có nhiều đặc điểm rất giống với trái đất. Titan là thiên thể duy nhất trong hệ mặt trời có biển giống như trái đất. Tôi cho rằng Titan là phiên bản không hoàn chỉnh của trái đất. Các nhà khoa học rất ngạc nhiên khi phát hiện trên hành tinh Titan có núi, suối khô và thậm chí có cả những vùng hồ như hồ lớn. Tuy nhiên, chất lỏng trên các con sông và hồ nơi đây không phải là nước, đó là metan. Tôi không muốn bơi lội trong những hồ như thế này chút nào. Chất lỏng đó là metan lỏng và chúng thực sự rất lạnh. Điều đó có nghĩa là khi chất lỏng bốc hơi và ngưng tụ trên các hành tinh, nó sẽ tạo thành những cơn mưa metan. Những cơn mưa ở đây không thường xuyên xuất hiện. Các nhà khoa học mới chỉ vài lần được chứng kiến sự hình thành của các đám mây metan. Tuy nhiên, bằng chứng về chúng xuất hiện ở mọi nơi. Những con suối khô là bằng chứng của cả những trận mưa cực lớn. Chúng ta đang ở Tucson, mưa không thường xuyên xuất hiện ở đây, nhưng đôi khi có những trận mưa cực lớn. Nước mưa chảy qua con suối khô này và làm xói mòn đằng lũy. Hiện tượng tương tự cũng xảy ra tại hành tinh Titan. Cho dù không có nhiều mưa, nhưng đôi khi những trận mưa lớn tạo nên những con suối khô đặc trưng. Mưa bão trên hành tinh Titan khá khốc liệt. Chúng tôi phát hiện được nhiều dấu vết về sự xói mòn trên bề mặt là kết quả của những trận mưa bão khủng khiếp. Các nhà khoa học tin rằng một cơn bão cũng cần thời gian để hình thành và phát triển trên hành tinh Titan. Những đám mây metan cần thời gian để tích tụ trước khi những cơn mưa rơi xuống. Vậy làm cách nào chúng ta quan sát được những cơn bão ở đó? Trông chúng sẽ như thế nào? Những cơn bão lớn thật khủng khiếp. Chúng bao phủ hầu như toàn bộ bầu trời. Rồi những giọt mưa nhẹ nhàng rơi xuống với tốc độ chậm hơn mưa trên trái đất rất nhiều. Mọi thứ giống như những thước phim đang quay chậm. Gió thổi cũng chậm hơn và những giọt mưa rơi xuống chậm chậm. Thực tế, những giọt đó không phải là nước, chúng là khí tự nhiên. Những cơn mưa chất độc mang theo chất dầu thô, giống như sáp ở nhiệt độ âm 300 độ C. Đó là hành tinh Titan. Quay trở lại sao Kim, nơi chưa bao giờ có được giây phút mát mẻ do tác động của mặt trời. Với lượng carbon dioxide cực lớn trong bầu khí quyển, hiệu ứng nhà kính ở nơi này thực sự rất khủng khiếp. Nhiệt độ cao đã tạo nên sự tích tụ và các đám mây. Những đám mây đầy axit. Quả là sự mỉa mai, sao Kim được đặt theo tên của vị thần sắc đẹp, nhưng đặc trưng của vẻ đẹp đó lại là một trong những loại axit độc hại nhất. Do đó, nói một cách khác, sao Kim không phải là nơi khởi đầu sự xuất hiện của người phụ nữ. Dường như luôn có các cơn bão và các dòng khí đối lưu xuất hiện ở sao Kim. Trong những đám mây này là những vùng hỗn loạn không thể kiểm soát được. Mưa bão trên sao Kim xảy ra cách mặt đất 48 km trong những biển mây và những cơn mưa axit liên tục trút xuống. Những cơn mưa trên sao Kim mang theo axit sulfuric. Đó là một loại axit rất mạnh. Nó có thể ăn mòn da của bạn và nói chung, nó rất có hại. Dưới những cơn mưa axit như vậy, cơ thể con người sẽ biến thành những đám bột màu hồng.
Cơn mưa kinh khủng nhất trong bảng xếp hạng cũng sẽ là cơn mưa độc hại nhất, nếu không muốn nói là nguy hiểm nhất. Nằm ẩn khuất trong vũ trụ là những ngôi sao đã tắt, được gọi là sao lùn nâu. Cho dù chúng có kích cỡ lớn hơn cả hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời là sao Mộc, chúng mờ nhạt tới mức không thể quan sát qua kính thiên văn. Một ngôi sao lùn nâu là một ngôi sao đã tắt. Có thể nói chúng là một kẻ bắt chước. Thông thường các ngôi sao bắt đầu từ một quả cầu bằng khí chưa hoàn chỉnh. Chúng tích tụ một lượng khí tới mức nào đó rồi bùng cháy, trở thành một ngôi sao tuyệt đẹp. Một ngôi sao lùn nâu chưa bao giờ làm được như vậy. Cho dù không thể trở thành một ngôi sao, nhưng nhiệt độ trên những ngôi sao lùn nâu vẫn cao một cách ấn tượng, khoảng 1648 độ C. Không giống như các ngôi sao vì quá nóng, nên hầu như không có hiện tượng thời tiết nào cả. Sao lùn nâu vừa đủ mát để xuất hiện các dòng khí đối lưu và quá trình tập trung mây. Ở ngưỡng nhiệt độ này, những cơn mưa mang đến một sắc thái mới rất khủng khiếp. Ở sâu trong bầu khí quyển của sao lùn nâu, nhiệt độ cao tới mức ngay cả sắt thép cũng bốc hơi, tạo thành những chất khí giống như hơi nước trong khí quyển của chúng ta. Sắt tan chảy, bốc hơi bay lên, nguội đi, cô đặc lại, rồi trở thành cát. Hơi sắt ngưng tụ lại thành những đám mây lớn. Phồng to chỉ khác là những đám mây đó chứa đầy cát nóng ở nhiệt độ 1500 độ C. Ở một ngôi sao lùn nâu, nếu có một vật thể có kích cỡ bằng sao Mộc, thì trọng lượng của nó sẽ lớn gấp 30, 40, thậm chí là 50 lần sao Mộc. Do lực hấp dẫn ở đây rất lớn, trọng lực của sao lùn nâu cao gấp 300 lần trái đất, do đó mọi thứ đều rơi nhanh hơn. Sự di chuyển của cát ở trên sao lùn nâu rất giống với hoạt động của cát trong một chiếc máy thổi. Trong khí quyển của sao lùn nâu, do trọng lực lớn gấp 300 lần trái đất, nên những hạt cát nhỏ xíu như thế này có thể di chuyển với vận tốc 110, 120 hay 160 km/h. Nó rất giống với chiếc máy thổi cát này. Tấm thép không gỉ này đã bị cong vênh vì lực tác động của máy thổi cát. Bạn có thể tưởng tượng những cơn mưa sắt trong khí quyển của sao lùn nâu rơi xuống với vận tốc 160 km/h sẽ có những tác động như thế nào đến bề mặt hành tinh. Những giọt sắt lỏng này có nhiệt độ khoảng từ 1500 độ C đến 1600 độ C và trút xuống với vận tốc 80 km/h, 100 km/h hay 160 km/h. Hãy tưởng tượng nếu bạn cầm một chiếc ô che mưa, thì chiếc ô của bạn sẽ bị rách tướp thành những mảnh nhỏ bởi những hạt mưa bằng sắt nóng bỏng. Đó thực sự là những trận mưa đến từ địa ngục. Sức nóng, sự đối lưu, sự tích tụ hơi nước là những thành phần của các hiện tượng thời tiết. Chúng gây ra những trận mưa ngoạn mục, những trận gió xoáy với vận tốc siêu âm và nhiệt độ cao khủng khiếp trên các hành tinh. Tổng hợp lại tất cả các hiện tượng đó, hình thành nên những cơn bão khủng khiếp. Một cơn bão cần tới sự chênh lệch về nhiệt độ. Trên trái đất, mọi cơn bão đều bắt nguồn từ sự chênh lệch nhiệt độ do mặt trời tạo nên. Ví dụ dễ nhận thấy là nhiệt độ ở các đại dương luôn thấp hơn trên đất liền. Những trận cuồng phong, lốc xoáy và vòi rồng là những hiện tượng thời tiết tàn khốc trên trái đất. Đó cũng là những hiện tượng thời tiết tàn khốc trong vũ trụ. Tuy nhiên, không giống như trái đất, nơi những cơn bão chỉ kéo dài vài giờ hoặc vài ngày, một số cơn bão trong vũ trụ có thể kéo dài hàng thế kỷ. Nếu so với những cơn bão trong vũ trụ, thì bão trên trái đất chỉ như những làn gió mát thổi trong mùa hè. Trong hệ mặt trời, vận tốc gió trên sao Hải Vương là cao nhất. Tuy nhiên ở đây cũng xuất hiện một
cơn lốc khổng lồ gọi là đốm đen lớn, một cơn bão bí ẩn và bất ngờ ngay cả khi xuất hiện và khi tan. Nó di chuyển quanh hành tinh này theo ngược chiều kim đồng hồ. Được phát hiện bởi tàu thăm dò Voyager 2, đây là cơn bão lớn mang đặc điểm màu xanh và đen. Có vẻ như nó là cơn bão kinh khủng nhất, với tầm ảnh hưởng có quy mô bằng cả trái đất. Các nhà khoa học không biết nguyên nhân xuất hiện của cơn bão này hay tại sao nó lại có màu đen. Đó là điều bí ẩn, cũng giống như nhiều điều bí ẩn khác ở những cơn bão trong hệ mặt trời. Sao Thổ không những nổi tiếng với những vệ tinh, mà bầu khí quyển của nó còn ẩn chứa rất nhiều bí ẩn. Khoảng 30 năm nữa, Sao Thổ sẽ sinh ra một cơn bão có quy mô có thể gây ấn tượng với ngay cả mẹ thiên nhiên. Nó được gọi là đốm trắng lớn, một cơn bão khổng lồ cứ 30 năm lại xuất hiện một lần trên bề mặt sao Thổ và có khả năng bao phủ toàn bộ đường xích đạo. Đây thực sự là hiện tượng thời tiết cấp độ vũ trụ, và chúng tôi cho rằng nó là một siêu bão khủng khiếp. Các nhà khoa học đã quan sát diễn biến của cơn bão tại đường xích đạo của sao Thổ, nơi nó thừa nhận được nhiều nhiệt lượng nhất từ mặt trời. Có lẽ nhiệt lượng được tích tụ tại qua thời gian, rồi bùng lên thành một cơn bão trên một hành tinh vốn không có bề mặt hay vật cản tạo ra ma sát để hạn chế tốc độ của bão. Nói một cách khác, sự xuất hiện của cơn bão này giống như một chu kỳ khép kín. Bạn ném một quả cầu tuyết xuống chân đồi, rồi nó cứ lăn mãi, cho tới khi đạt cấp độ toàn cầu. Hàng tháng sau, cơn bão suy yếu rồi ngủ yên trong vòng 30 năm tới. Các nhà khoa học vẫn chưa hiểu được nguyên nhân của cơn bão và chu trình lặp lại của nó. Tuy nhiên, đốm trắng lớn chưa đủ mạnh và kéo dài nếu so sánh với cơn bão lớn nhất trong hệ mặt trời của chúng ta. Sao Mộc từ lâu đã là nguồn cảm hứng của các nhà khoa học trong nghiên cứu các hiện tượng thời tiết bất thường của vũ trụ. Họ cũng đã được mãn nhãn khi quan sát trận bão lớn nhất của nó kéo dài hàng thế kỷ. Sao Mộc là một hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời. Tất cả các hành tinh khác đều trở thành tí hon nếu so với nó. Vì vậy, những hiện tượng thời tiết bất thường trên sao Mộc cũng trở thành đại diện của những thế lực tàn bạo trên một quy mô không thể tưởng tượng nổi. Năm 1664, nhà thiên văn Robert Hooke đã chú ý đến những điều kỳ lạ trên sao Mộc. Đó là một vết nhỏ mà hiện nay chúng ta gọi là đốm đỏ lớn. Nó rất ổn định. Đó là điều kỳ lạ vì một cơn bão có vùng ảnh hưởng lớn gấp vài lần trái đất lại suy yếu và ổn định từ năm 1664. Đây là một trong những điều đáng ngạc nhiên trong hệ mặt trời. Đốm đỏ lớn được phát hiện từ lâu trước khi chúng ta biết nó thực sự là gì. Đó là vì con người có thể quan sát nó qua kính viễn vọng. Hàng trăm năm nay, con người đã biết về nó. Đốm đỏ lớn là cơn bão ấn tượng nhất trong hệ mặt trời của chúng ta, và nó đã hình thành và phát triển ít nhất 300 năm nay. Cơn bão kinh khủng nhất trong hệ mặt trời của chúng ta thực sự xuất hiện trên sao Mộc. Về mặt kỹ thuật thì nó không hẳn là một cơn bão, nhưng diễn biến thì lại rất giống. Nó có nguồn nhiệt, có những trận gió xoáy, mà nếu so sánh tất cả các trận bão trên hành tinh của chúng ta, sẽ chỉ là những cơn gió mát. Cơn bão này lớn tới mức có thể bao phủ hai thiên thể có kích cỡ bằng trái đất trong vùng ảnh hưởng của nó. Vận tốc gió của cơn bão có thể đạt tới 482 km/h. Đốm đỏ lớn và những cơn bão khác đều là những cơn lốc xoáy. Trong khi các cơn bão có đặc điểm là vùng áp suất thấp nằm ở trung tâm, đốm đỏ lớn lại có vùng áp suất cao nằm ở trung tâm. Cả hai hiện tượng đều có điểm giống nhau là những cơn lốc xoáy có vận tốc gió cao khủng khiếp, giống như một con mắt khổng lồ.
Cơn bão di chuyển vòng quanh sao Mộc, tốc độ gió đạt tới 643 km/h và dường như đốm đỏ lớn không bao giờ có chiều hướng suy yếu. Được tăng cường sức mạnh từ nhiệt lượng nội tại của sao Mộc, cơn bão nuốt chửng tất cả những gì trên đường đi của nó. Nếu bạn là một trận cuồng phong nhỏ, bạn đang đi trên đường đi của Biển Đỏ, thì hãy coi chừng bạn sẽ biến mất hoàn toàn, không còn chút gì là một trận cuồng phong nữa. Trên trái đất, do tồn tại nhiều vật cản, nên khi những cơn bão đổ bộ vào đất liền, nó có xu hướng suy yếu chỉ trong vài ngày. Ngược lại, trên sao Mộc, đốm đỏ lớn có thể tồn tại tới vài trăm năm. Chúng tôi chưa nắm rõ chi tiết, nhưng có lẽ sức cản trong khí quyển của sao Mộc yếu hơn nhiều nếu so sánh với khí quyển trái đất. Sao Mộc là một ví dụ điển hình về một hành tinh có khả năng hỗ trợ bằng những lực lượng mà nó để lại một cơn bão tồn tại trong hàng thế kỷ. Thời tiết là hàn thử biểu của khí quyển. Những hiện tượng thời tiết quen thuộc ở trái đất được biểu hiện theo những cách thức hoàn toàn khác biệt và kỳ quái tại những hành tinh khác. Tại sao chúng ta phải nghiên cứu diễn biến thời tiết ở các hành tinh khác? Nếu chỉ nghiên cứu trái đất với mục đích để tìm hiểu nó, bạn có thể bỏ lỡ những bối cảnh rộng, lớn hơn nhiều, mà trong đó hiện tượng mà bạn đang cố gắng tìm hiểu chỉ là phần nổi của tảng băng trôi. Ví dụ khi nhìn vào trái đất, ta thường nói đến hiệu ứng nhà kính. Vậy là bạn sẽ chỉ tìm hiểu về hiệu ứng của trái đất. Tuy nhiên, hãy nhìn lên sao Kim. Cách suy nghĩ tất cả những giải pháp cho vấn đề trên trái đất sẽ chỉ tìm thấy trên trái đất là cách nghĩ nông cạn ảo tưởng. Khi chúng ta nghiên cứu những chủ đề quen thuộc trong một môi trường không quen thuộc, nó sẽ thử thách những hiểu biết của chúng ta về những gì đang diễn ra. Nếu muốn tìm hiểu khả năng về sự tồn tại của các dạng sống trên hành tinh khác, thì những hiểu biết về các khuôn mẫu thời tiết thực sự là yếu tố then chốt. Trái đất chỉ là một trong muôn vàn hành tinh trong vũ trụ, mặt trời cũng chỉ là một trong muôn vàn mặt trời trong vũ trụ. Chúng ta đang sống trong một góc nhỏ bé của vũ trụ bao la, và còn rất nhiều điều chúng ta cần học hỏi từ những nơi khác trong thiên hà.